Tình cảm sâu sắc đằng sau Đàm Tùng Vận, câu chuyện bí mật đặt bia tưởng niệm cho mẹ cô. Đằng sau sự hối hả và nhộn nhịp của ngành giải trí, Đàm Tùng Vận có một quá khứ đầy tình cảm và không được biết đến. Cô đã mua riêng một ngôi nhà ở một khu phố nổi tiếng để cất giữ bài vị của mẹ mình. Nhưng người hàng xóm nổi tiếng ở nhà bên hoàn toàn không biết gì về chuyện này. Đêm giao thừa năm 2018 đáng lẽ phải là thời gian vui vẻ cho gia đình, tạm biệt năm cũ và chào đón năm mới. Nhưng gia đình Đàm Tùng Vận đã phải gánh chịu một thảm họa bất ngờ. Sau bữa tiệc, mẹ Đàm Tùng Vận và bạn bè của bà bị Mã Minh Hồng lái xe trong tình trạng say rượu và bỏ trốn khỏi hiện trường đâm phải. 3 người đi cùng họ đều bị thương nặng. Trong đó mẹ Đàm Tùng Vận là người bị thương nặng nhất. Bất chấp mọi nỗ lực cứu chữa, mẹ của Đàm hơn 20 ngày, không để lại một lời nào. Trong thời gian mẹ nằm viện, Đàm Tùng Vận đã gác lại công việc, túc trực bên giường bệnh của mẹ. Có lần cô khóc và nói rằng sẽ dốc hết sức lực để mẹ tỉnh lại. Cái chết đột ngột của mẹ là một đòn giáng mạnh vào Đàm Tùng Vận. Trong một thời gian dài, cô chìm đắm trong đau buồn và không thể làm việc. Cô thường say rượu và chạy đến mộ mẹ mình và ngồi rất lâu. Đội ngũ rất lo lắng cho cô. Để Đàm Tùng Vận có thể dựa vào và thuận tiện cho cô đến thăm mẹ bất cứ lúc nào, nhóm đã nghĩ ra một ý tưởng là mua một ngôi nhà ở một cộng đồng dân cư đông đúc nào đó, chuyên để thờ phụng bài vị của mẹ Đàm Tùng Vận. Có những người nổi tiếng khác sống trong cộng đồng này và những người hàng xóm của Đàm Tùng Vận không biết rằng có một chiếc máy tính bảng dành cho mẹ ở ngôi nhà bên cạnh. Đàm Tùng Vận có mối quan hệ rất sâu sắc với Đàm Tùng Vận muốn học nghệ thuật, nhưng người thân và bạn bè không mấy lạc quan. Tuy nhiên, cha mẹ cô hoàn toàn ủng hộ cô và nói rằng chỉ cần con gái họ muốn, họ sẽ bán tất cả những gì họ có để đưa cho cô. Sau đó, Đàm Tùng Vận vào học viện múa Tứ Xuyên học múa, sau khi đóng phim truyền hình. Cô yêu thích diễn xuất, cuối cùng trúng tuyển Học viện Điện ảnh Bắc Kinh. Khi mới bước chân vào ngành giải trí, cô không được nhiều người biết đến. Cha mẹ cô luôn là người động viên và dùng toàn bộ tiền tiết kiệm để hỗ trợ cô. Trong một cuộc phỏng vấn, Đàm Tùng Vận đã chia sẻ những điều nhỏ nhặt thường ngày như làm sủi cảo cùng mẹ và thổi tóc cho mẹ, và lời nói của cô tràn đầy niềm vui. Ngày nay, Đàm Tùng Vận tiếp tục đạt được những thành tựu mới trong sự nghiệp diễn xuất, nhưng sự ra đi của mẹ cô sẽ mãi là nỗi đau không thể chữa lành trong lòng cô. Mình nỗi nhớ mẹ vô tận. Trong vô số đêm im lặng, cô có thể đến đây một mình để nói chuyện với mẹ và nhớ lại những khoảng thời gian ấm áp mà họ đã từng chia sẻ. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng xem bộ phim Em đẹp hơn ánh sao. Được đạo diễn bởi Trần Xương và có sự tham gia của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải. Cốt truyện kể về một người phụ nữ tài năng hy sinh tốt nghiệp một trường đại học danh tiếng và nỗ lực theo đuổi ước mơ của mình. Nhưng cuối cùng lại nghỉ việc để bắt đầu kinh doanh riêng vì một sự hiểu lầm. Chắc chắn sẽ có rất nhiều tia lửa tuyệt vời đang chờ chúng ta khám phá. Khi Di Sinh bắt đầu kinh doanh, cuộc sống của cô đầy rẫy gian khổ, nhưng trong lòng cô có một niềm tin mãnh liệt, dù đá có cứng đến đâu, nó cũng có thể được mài dũa thành một viên kim cương sáng lấp lánh. Vào thời điểm này, quý tộc Hàn Đình đã đến và bọn Hải Đăng về mặt tinh thần. Câu chuyện của hai người ngọt ngào như nước đường. Họ thoát khỏi tình thế khó khăn từng bước một và tạo nên những tia lửa tình yêu. Ban đầu tôi nghĩ rằng Em đẹp hơn cả vì sao chỉ là một câu sáo rỗng về một vị tổng thống độc đoán phải lòng một cô gái truyền cảm hứng. Nhưng khi tôi xem Đàm Tùng Vận và Hứa Khải vào vai chính phú trên màn ảnh, kỹ năng diễn xuất của họ thật tuyệt vời, họ thực sự là một cặp trời sinh, và tôi thậm chí không muốn chớp mắt khi xem. Tôi nhớ có một lần, bọn họ ngồi trên xe, Hứa Khải lén liếc nhìn Đàm Tùng Vận, ánh mắt vừa trìu mến vừa có chút căng thẳng, cảnh tượng đó thật sự rất bắt mắt. Khán giả khen ngợi Hứa Khải đã chọn đúng nữ chính lần này, và việc Đàm Tùng Vận đi cùng anh thực sự là điều tuyệt vời nhất. Nhìn cô ấy như vậy, một tay chống cằm, ánh mắt chất chứa nhiều câu chuyện. Lộ ra sự tự tin, trí tuệ và tôi là vàng không sợ bụi. Nào,
Chúng ta cùng xem trailer của Em đẹp hơn ánh sao. Khuôn mặt của Đàm Tùng Vận trông đẹp trong mọi phong cách, đặc biệt là hiệu suất làm việc và sự kiên định khi cô ấy nói chuyện. Kết hợp với Hứa Khải, họ chỉ đơn giản là một cặp đôi hoàn hảo trong một bộ phim tình cảm. Nếu nó là vàng, nó sẽ luôn tỏa sáng. Những lời này có sức nặng hơn khi thốt ra từ miệng cô ấy. Này, bạn biết không? Nhà tiên tri Hứa Khải đã dội một gáo nước lạnh vào cô, nói rằng thành phố này giống như một mỏ vàng, tràn ngập cơ hội. Vai diễn tổng thống độc đoán của anh chàng này chỉ đơn giản là một món tráng miệng thị giác dành cho khán giả, và nó khiến mọi người cảm thấy thích thú khi xem. Sau đó, bạn nhìn vào bức ảnh. Đôi bàn tay rám nắng hoàn hảo của Hứa Khải nắm chặt đôi bàn tay trắng như tuyết và miệng chúc mừng, anh Quý, làm tốt lắm. Khán giả cảm thấy rằng chính phú màn ảnh này đơn giản là một sự kết hợp hoàn hảo, và họ đều bị thu hút lẫn nhau bất kể bạn nhìn họ thế nào. Phải biết rằng khi Hứa Khải cao 1,87 mét đứng cạnh Đàm Tùng Vận cao 1,62 mét, cảm giác an toàn quả thực là tràn ngập. Chiều cao chênh lệch giữa hai người là nửa cái đầu, khiến người ta không nhịn được bật cười. Nói rằng họ diễn cảnh thân mật tự nhiên như bạn cũ. Ngoài ra, những tương tác nhỏ của họ tại bàn ăn rất ấm áp và thầm lặng, khiến khán giả cảm thấy rằng hai người họ đơn giản là một cặp đôi hoàn hảo. Và điều đó khiến mọi người tưởng tượng về việc có một mối quan hệ lãng mạn. Đôi mắt biết nói của Từ Khải không chỉ soi sáng con đường sự nghiệp của Đàm Tùng Vận mà còn thắp sáng ngọn lửa tình yêu của họ. Mối quan hệ giữa hai người ngọt ngào như nước đường. Tỏa ngang vai, cô ấy trông giống như một cô bé năng động, với kiểu tóc đuôi ngựa buộc thấp. Cô ấy ngay lập tức biến thành một quý cô công sở với sức quyến rũ vô hạn. Từ đôi mắt lấp lánh của Hứa Khải, có thể thấy được tình yêu sâu đậm của anh dành cho Đàm Tùng Vận. Trái tim anh dành trọn cho cô. Mặc dù Hứa Khải thường vào vai một vị tổng thống hống hách trong phim nhưng diễn xuất của anh lại vô cùng mạnh mẽ, khiến khán giả đắm chìm vào cốt truyện mà không hề cảm thấy nhàm chán. Ví dụ như cảnh oan dông siêu sến súa đó, anh và Đàm Tùng Vận một cao một thấp, một đẹp trai và một nhỏ nhắn. Đó đơn giản là hình ảnh thu nhỏ của một khoảnh khắc đập thình thịch. Những cảnh ngọt ngào trong trailer, như cảnh Hứa Khải trìu mến nói Y Hưng Tinh, làm bạn gái anh nhé thật ấm áp. Và cái miệng nhỏ hồng hào của Đàm Tùng Vận nhẹ nhàng đáp lại được, đúng là nhịp tim của một cô gái đang phóng to và chúng ta có thể thấy một vài nếp nhăn trên khuôn mặt của Đàm Tùng Vận, nhưng biểu cảm xúc của cô ấy rất chân thực và tự nhiên, đặc biệt là khi cô ấy cãi vã. Đôi mắt đỏ hoe và đôi mắt ngấn lệ khiến mọi người đồng cảm với cô ấy. Trong Ngày Em Đẹp Hơn Ánh Sao, hiểu lầm và tranh cãi là điều không thể tránh khỏi trong tình yêu. Bạn thấy đấy. Đôi trẻ này vừa mới yêu nhau, nhưng giây tiếp theo lại chia tay vì hiểu lầm. Cảnh khóc của Đàm Tùng Vận thực sự rất cảm động. Điều tuyệt vời nhất là cô ấy nói rất rõ ràng và mạnh mẽ khi tranh luận. Từng từ trong lời thoại của cô ấy đều mạnh mẽ, điều này chứng tỏ Đàm Tùng Vận chắc chắn là một diễn viên thực lực, có thể diễn xuất hoàn hảo bất kể vui, giận, buồn hay vui. Sau khi xem xong cốt truyện đau lòng đó, Hứa Khải đã nói những lời cảm động như thế này: tôi nghĩ tình yêu chỉ có ý nghĩa khi cuộc sống sắp kết thúc và bạn. Trong bầu không khí trìu mến đó, sự dịu dàng trong đôi mắt anh ấy không thể che giấu được, anh ấy đẹp trai như vậy, tuyệt vời như vậy. Trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao, Đàm Tùng Vận và Hứa Khải cuối cùng đã giải quyết được hiểu lầm, hai người làm lành và bắt đầu lại câu chuyện của mình. Tuy nhiên, bạn đã bao giờ nghĩ đến nữ diễn viên nào mà Từ Khải có sự hiểu ý và thu hút giống như anh ấy với Đàm Tùng Vận chưa? Ví dụ như sự kết hợp giữa anh và Dương Tử trong huyền thoại vui vẻ khi có vẻ hơi nhạt nhẽo, khi hai người đứng cạnh nhau thì không có hiệu ứng bắt mắt. Có lẽ là vì cả hai đều vào vai những nhân vật khá ấn tượng và nếu bạn xem họ quá lâu, mắt bạn có thể sẽ hơi mỏi. Nhưng trong Ngày Em Đẹp Hơn Cả Vì Sao, ngoài hai nhân vật chính Hứa Khải và Đàm Tùng Vận, còn có Hà Thụy Hiền và Cao Hán. Hãy tưởng tượng đôi mắt đẫm lệ của Hạ Thụy Tiên khi chạm vào em chỉ quan tâm đến anh. Bức ảnh này không khiến bạn muốn bảo vệ cô ấy sao?
Và còn có Cao Hán trong Ê Mật Nguyệt truyền kỳ, vừa lịch lãm vừa nam tính đúng không? Mặc dù trước đây anh thường đóng vai phụ trong các bộ phim truyền hình, nhưng lần này anh đã trở thành nam thứ 9 trong Em Đẹp Hơn Ánh Sao. Điều này thực sự khiến mọi người cảm thấy nỗ lực của anh đã được đền đáp. Chỉ cần xem trailer phim Em Đẹp Hơn Ánh Sao, thôi là tôi đã cảm thấy bữa trưa của mình bị lãng phí rồi. Vì những đoạn clip ngọt ngào của Hứa Khải và Đàm Tùng Vận toàn là đồ ăn cho chó, khiến tôi